sao lại xoái rồi. Đến tôn là nhưng mà tôn lại đi vào cái chỗ đấy oái oăm thế. Cái này mà tí dụng một cái thì yêu thuần cảnh giới ông vâng đúng đánh Ngọc Quỳnh đấy coi. Ở đây đúng có một mình tôi đánh luôn đấy, không có ai đánh luôn. xí cái rồi thấy xào liền quá bình thường. Ha, người diện tầng 1 ở đây đang ở tầng 2 mà. Tôn chỉ quá trời. Đâu rồi? Vụ chiến thần nhỉ, bây giờ mới tăng được sao lên. Ô đùa chứ. À, được. Tăng cấp thành công. Được. Tốt đấy. Lại nhỉ. 5/5. Đi vào tầng 1 xem là có con kim xí không? Rất bẩn. Tầng 1 bị diện mà. Đến tận bây giờ đấy, thời điểm hiện tại đấy. Cao không? Tăng bậc luôn. Quá Hết nhiều. rồi. Giấu Không còn vào cái gì cả. Thế thì thôi, đằng nào cũng không xong được nhiệm vụ. Biết thế là được. Nhiều chưa? Trước Tết, nửa năm trước nữa rồi. Không có tiền đâu. Đã bậc Mất ra. giá. Nó coi gì cũng không. Tôn ngồi chỗ này đi. Nhưng mà không biết nữa, để mà suy nghĩ cũng được. Tay à? Luyện chế. Khó thế. Ai đây? Thằng nào đang máy ở chỗ này đây? Nè. Đánh con này đi. Phát cái gì không? Ủa? Đó. Đủ bộ. Thế là được rồi. Hai người đi chơi Về thời xa. đâu được em hai ba Ôi giá. con nghèo Tay. không nghèo Tay áo. cái gì nữa này không nghèo mà tôi không nghèo Tay và áo. Hẹ luôn rồi. Chưa từng có. Đánh cái này cái coi. Cây quần. đúng rồi Nghèo về nó thì cũng không có. nghèo nghèo gì nghèo Lâu như nấu vậy. nấu từ cả cây xong ăn kia lá rau má hạt hay là thịt Rõ ràng là thiếu mà. Cho hết đi. Mấy con Xem gió.